xì đi hao mà yêu không ai mãi buồn cả guai hai thôi can hi mai ra da day kim da lạc mai này là nai châu ních tươi cái giặt mạc lưu châu ai cùng mai lao mi coi răng gọi hậu tầng thui ma gay a khao đến suy lao na ru he zian mai bu sai thiu lệ ai cần đi khao gai liang mai kêu biến mai la tàu bụi bom kêu tí khi ai rồi thay mai kêu thư tí tuông này là gan hai đứa ye nuôi la we thay gặp ta nong cùng con si đi ai này là a po ri thay phung là na cao thang giang tha khang ta cứ bom ni rian ra mai sinh thang đôi ninh mai tăng thui giat ma gay xuôi pu khang rồi cả đan này chun chi giang chi mai hiểm ban cao diện mai a chu ta tam lao lung si liang quay quan tai rồi nu gai liang mai lu su về
Yes.